Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của GoAK. Ngày hôm nay thì mình sẽ trên tay bộ keycap macOS với profile là Cherry, và sau đấy thì mình sẽ lắp lên chiếc RealFox R2 RGB và chúng ta sẽ thực hiện sound test xem với profile Cherry và Thick PBT trên cái chiếc RealFox này thì âm thanh khi mà gõ sẽ như thế nào. Đầu tiên thì chúng ta có 3 khay chứa keycap và cân rất nhiều loại layout khác nhau. 3 khay keycap. Đây là khay Alpha. Cái này chứa phần numpad hàng F Novelty, có mấy nút khá là đẹp, nút logo táo này rất đẹp, Hello, Escape, mấy cái nút máy tính này cũng rất là đẹp, màn hình máy tính này. iMac, Novelty iMac luôn. In khá là sắc nét đấy, bởi vì là có những chi tiết rất nhỏ nhưng mà bộ keycap này in vẫn rất chuẩn. MacBook, luôn, và một cái Novelty là bộ bàn phím ngày xưa có cả chuột bàn phím máy tính của Apple ngày xưa, Macintosh hoặc là cái gì đó. Chúng ta cũng có một cái ship ngắn này, chúng ta có ship ngắn, có rất nhiều các nút ship luôn. Đây, một cái nút ship khác. Ship này là ship bao nhiêu thì ta? Ship này là ship 1,25U. Ship 1,5 đây. Chơi được rất nhiều layout khác nhau. Ngoài ra thì chúng ta có cả Enter ISO. Space này là chắc là 3U. Space 7U có luôn. Bây giờ mình sẽ xem là độ hoàn thiện của keycap. Cũng khá dày, không đến mức dày lắm nhưng mà cũng khá dày. Không thực sự quá dày nhưng mà đủ cho một bộ keycap Clone Tentic. Đây mình có thể so với keycap MT3 Double Shot ở đây. Tất nhiên là keycap MT3 thì sẽ xịn hơn rồi, dày dặn hơn rồi, Double Shot rồi. Keycap bộ macOS này thì hơi mỏng một chút, nhưng mà bù lại thì ký tự in khá là sắc nét. Các bạn có thể nhìn thấy là các cái đường viền xung quanh các cái ký tự này rất mảnh nhưng mà in rất sắc nét, không hề bị nhòe chữ, không bị lệch. Bộ phông của bộ mốt này khá là đẹp. Bây giờ thì mình sẽ lắp bộ keycap này lên trên phím.